mời các bạn nha ca sĩ internet ca bài ca dụng cổ người đánh đàn trên sông mỹ thuận họ à, đèn treo bên bắc do hát ngọn đèn tàn ai à, về mỹ thuận tiền giang có thương nhớ vẻ. À, có thương như gã đánh đàn năm xưa Bắc Mỹ thuận một chiều buồn Tay tay nước tràn giang Rào ác cháy âm à, thầm bên cạnh hàng cơm có ai vào lên tiếng lộ quyền cầm trong một buổi chiều lặng gió ảo nào, nào tiếng tơ đầm như quán như thang trước mặt anh một non la bướm bên cạnh anh một chiếc nốt tả tới anh lơ đàn vào đàn mà trên hô mắt sâu như chôn chặt một mà nổi Sao dĩ dàng ăn à, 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 à. cất tiếng ông ông ca ơn bài khắp bàn giọng thê lương như tiếng nga nhàn kêu buồn khách bộ hành vẫn phấn dừng gót khi nghe anh cắt dầm ca hàng nhàn ơi anh ra thân tàn phế em thì về làm vợ người sáng đời em sống với bạc vàng còn anh làm cái đánh đàn sinh ăn em đi biệt dạng biệt hình hết ăn hết nay hết tình lành duyên Trần mưa chiều bầm dân đổ hộp Mây xám trôi về khắp nẻo khắp gian Dưới cội bàn thưa người nhạc sĩ Vô danh đang có chấm anh ao hết ôm chiếc đàn sương gió cầm gãy giò đường tìm chỗ tránh mở bến đò chiều ố dột như mưa sông mỹ thuận lọt bình châu y mang mát khách bộ hành bốn phương đà quái gót mà hồn vẫn bằng phân nhớ tiếc những dư âm của chiếc lột quyền cầm đêm hôm cho nơi bến đò mỹ thuận rồi đánh đàn lần bước cành bờ sông, tay ông không ôm chiếc lột quyền cầm, giò bước giữa trời đêm đầy sương gió, giữa đêm phía trong khi mọi người ăn giấc thì gã nhạc sĩ vô danh còn ngồi rủ rượi vui anh chăng? Mà. Vừa không gian Vắng lặng Như tờ Anh ôm đàn Dạo lên lần Cuối bản nhạc Lòng gian dở năm xưa Đó rồi Anh miếm chặt đôi Môi đạp vào Còi cây Cho đến nát tan Chiếc đàn sương gió Hồi nhảy xuống dầm sâm giá lạnh đang mênh mang gần sông ba đào sáng tinh sương một lão già thức giơ Rồi bơi chiếc xuồng con suối mạng sông dài lão trăm thấy giữa bờ sông một chiếc nớp tồi tàn một chiếc gậy che vô chỗ cạnh bãi vùng sông dỗ bèo cháu dài mảnh dáng thô sơ của chiếc lục quyền cầm bể nát lão mới biết rằng người đánh đàn trên sông mỹ thuận đã vùi thân dưới đại giang hà từ đó trên sông mỹ thuận khách qua đò hừng ngược xuôi có ai còn nhớ tiếng lực quyền cầm của anh mồ ngồi giữa cõi cây tay rung rẩy sơ dây nắng phim sắp lật tách vỗ vào bực đá gió rì rào thổi dạ khóm lao thưa một chuyện tình não nuốt năm xưa đã chung lấp chấm buổi mờ quá khứ cái chết của gã đánh đàn xa lạ nà như nước chảy qua à, cầu lữ khách ơi trong những buổi chiều mưa con ai đi qua đò trên sông mỹ có để dây phút ngâm ngồi tiếc thương cho chàng nhạc sĩ vô danh